Hiệu quả về chú thiên nga cho các bạn. Thiên nga là một nhóm chim lũ cỡ lớn thuộc họ vịt cùng với ngỗng và vịt. Thiên nga và ngỗng có quan hệ gần gũi, cùng được xếp vào họ phân họ ngỗng. Trong đó thiên nga làm thành tông Sinili. Đôi khi chúng được phân loại thành một phân họ riêng có tên là Sininaya. Vậy bây giờ các bạn hãy cùng mình đi tô màu cho thiên nga nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô số thiên nga thứ hai nha các bạn. Và thiên nga là một động vật rất trung thủy nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ tô trái tim nha các bạn.
Tiếp theo thì mình sẽ tô mặt nước nha các bạn. Và mặt nước thì mình đang tô màu xanh nước biển nha các bạn. Như vậy thì mình đã hoàn thành tô màu xong bức tranh về hai chú thiên nga nha các bạn. Các bạn thấy video của mình hay thì hãy ấn đăng ký kênh và ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn mọi người ở những video tô màu tiếp theo của mình.